Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Crochet. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi lưới với họa tiết chữ V như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là sợi cotton tông gai nặng 100g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn. Và kim móc đây mình dùng cái độ dày đó là 3.5mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi. Và để móc được phần đáy túi, trước hết là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên. Và cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Bước đầu đó là các bạn sẽ căng sợi ra như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng kim móc quấn quanh sợi một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo sợi qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên tổng cộng là 37 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã gầy lên đủ 37 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết là các bạn sẽ gầy lên 4 mũi móc xích nữa. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 4 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi thứ 5, móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã có được một mũi chữ V đầu tiên rồi. Tiếp tục đó là các bạn lại gầy lên 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua 5 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là một mũi móc xích. Như vậy là các bạn đã có được mũi chữ V thứ hai rồi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước. Đó là đầu tiên các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích, bỏ qua 5 chân mũi, đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp, móc lên một mũi chữ V. Và cách móc sẽ tương tự giống như là mũi chữ V thứ hai mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì tổng số mũi chữ V hiện giờ các bạn đang có là 7. Tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này, móc thêm một mũi chữ V nữa, và khoảng cách giữa mỗi mũi chữ V với nhau đó là 3 mũi móc xích. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Tiếp theo đó là các bạn sẽ xoay qua và móc các chân mũi nằm ở phía bên tay trái, và cách móc sẽ tương tự giống như là các chân mũi nằm ở phía bên tay phải mình đã hướng dẫn. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên nằm ở phía bên tay trái, cũng chính là chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay phải, và móc lên một mũi chữ V. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là các chân mũi nằm ở phía bên tay phải mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nằm ở phía bên tay trái nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ hai bằng cách là các bạn sẽ móc lên 3 mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng, móc thêm một mũi chữ V nữa. Tiếp theo đó các bạn lại móc lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba trong tổng số 4 mũi móc xích đầu tiên mà các bạn đã bỏ qua, sau đó thì móc lên một mũi móc kép.
Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi và tổng số mũi chữ V hiện giờ các bạn đang có là 16. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai. Và ở dòng thứ hai này các bạn lại tiếp tục tăng mũi ở hai bên phần đầu và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Sau đây các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên, móc lên một mũi móc đơn. Tiếp theo đó các bạn lại móc lên một mũi móc xích. Sau đó thì đâm kim móc vào phần lỗ của mũi chữ V đầu tiên, móc liên tục hai mũi móc kép cùng một phần lỗ và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là một mũi móc xích. Tiếp tục các bạn lại móc lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào phần lỗ mà các bạn đã móc lên 3 mũi móc xích và móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã có được một mũi V đúp đầu tiên rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên mũi V đúp thứ hai và cách móc mũi V đúp thứ hai sẽ tương tự giống như là mũi V đúp thứ nhất mình đã hướng dẫn. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là mũi V đúp thứ nhất mình đã hướng dẫn và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết mũi chữ V thứ 7 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết mũi chữ V thứ 7 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất. Thì các bạn hãy nhìn ở phần đầu thứ nhất này gồm có 3 phần lỗ. Đây là phần lỗ đầu tiên, phần lỗ thứ hai và phần lỗ thứ ba. Thì ở mỗi phần lỗ này các bạn sẽ móc lên một mũi V đúp và ở đây tổng cộng các bạn sẽ móc lên đủ là 3 mũi V đúp và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Thì sau khi mà các bạn đã tăng mũi xong rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc cái chân mũi nằm ở phía bên tay trái tương tự giống như là cái chân mũi nằm ở phía bên tay phải mình đã hướng dẫn và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết mũi chữ V thứ 15 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết mũi chữ V thứ 15 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ hai và cách tăng sẽ tương tự giống như là phần đầu thứ nhất mình đã hướng dẫn. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần đầu thứ hai rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ hai và tổng số mũi V đúp hiện giờ các bạn đang có là 20 và để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây, kéo sợi qua và móc một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi. Vì vậy mà các bạn không cần tăng mũi ở hai bên phần đầu nữa. Và cụ thể cách móc dòng thứ ba sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên, chân mũi và phần lỗ kế tiếp, móc liên tục 3 mũi dời trên 3 chân mũi.
Sau đó thì các bạn sẽ móc lên mũi chữ V đầu tiên bằng cách là gầy lên 4 mũi móc xích. Tiếp tục đâm kim móc vào phần lỗ này và móc lên một mũi móc kép. Tiếp tục các bạn lại gầy lên 3 mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào phần lỗ nằm ở chính giữa của mũi V đúp thứ hai này và móc lên một mũi chữ V, và cách móc mũi chữ V này sẽ tương tự giống như là mũi chữ V thứ hai của dòng thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là đầu tiên các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích, sau đây các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một phần lỗ nằm ở chính giữa của mỗi một mũi V đúp và móc lên mỗi một mũi chữ V, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ ba thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Khi mà các bạn móc đến phần đầu thứ nhất thì cách móc cũng sẽ tương tự giống như là nãy giờ mình đã hướng dẫn. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết mũi chữ V cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Sau đó các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi móc xích thứ ba của mũi chữ V đầu tiên và móc lên một mũi móc kép. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi, tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư. Và ở dòng thứ tư này thì các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác một chỗ là các bạn không cần tăng mũi ở hai bên phần đầu mà các bạn sẽ giữ nguyên số mũi V đúp cho mình. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi, với các dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ ba và dòng thứ tư như mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 18 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 18 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 19. Với dòng thứ 19 này thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền miệng túi, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, và các bạn sẽ móc phần viền này bằng mũi đơn ngược bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc ngược về lại phía sau và phần lỗ đầu tiên, kéo sợi qua và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi kế tiếp và móc lên một mũi đơn ngược. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và mỗi một phần lỗ và móc lên mỗi một mũi đơn ngược, và các bạn sẽ lặp lại các bước như vậy cho đến hết một vòng và quay lại chân mũi bắt đầu là nằm ở đây thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc hai phần dây xách. Thì đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần dây xách thứ nhất trước nha. Thì để móc được phần dây xách thứ nhất, trước hết là các bạn sẽ chừa một cái đoạn sợi dài khoảng 25 cm. Sau đó thì các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên, tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích. Thì các bạn hãy nhìn là cấu tạo của mỗi chân mũi là gồm có hai đoạn sợi đan vào nhau và tạo thành chữ V như thế này. Một đoạn sợi thì nằm ở phía bên tay trái, còn một đoạn sợi thì nằm ở phía bên tay phải. Thì đây các bạn sẽ đâm kim móc vào đoạn sợi nằm ở phía bên tay trái của chân mũi thứ hai, sau đó thì kéo sợi qua và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào đầu sợi nằm ở phía bên tay phải của chân mũi thứ hai, kéo sợi qua và móc lên một mũi móc đơn kế tiếp. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai, trước hết là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Sau đây các bạn sẽ đâm kim móc vào hai đầu sợi nằm song song với nhau là nằm ở đây, kéo sợi qua và móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba. Và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và khi mà các bạn móc lên các dòng thì các bạn sẽ tạo nên được các nấc như thế này, mỗi một phần nhô ra được tính là một nấc và các bạn sẽ móc lên đủ 88 nấc thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Như vậy là các bạn đã móc xong phần dây xách thứ nhất rồi. Với phần dây xách thứ hai, cách móc cũng sẽ tương tự như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Và sau khi mà các bạn đã có được hai phần dây xách như thế này rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối hai phần dây xách này với phần miệng túi cho mình. Và để nối thì trước hết đó là các bạn cần phải xác định được 4 điểm mà các bạn nối phần dây xách nằm ở phần miệng túi. Cụ thể là nằm ở mũi va đốp thứ nhất, thứ 7, thứ 11 và thứ 17. Và sau khi mà các bạn đã xác định được 4 điểm rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bắt đầu nối phần dây xách thứ nhất trước nha.
Sau khi mà các bạn đã gắn xong 2 phần giấy sách rồi, thì như vậy các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi lưới với họa tiết chữ V như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công về sản phẩm của các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.